Ca mắc mới tăng vọt, gần 56.000 F0 trong ngày. Ngày 22 tháng 2, Bộ Y tế cho biết số mắc mới COVID-19 tăng hơn 9.000 ca so với ngày hôm qua, nâng tổng số 55.879 F0 trong ngày, trong đó ca mắc cộng đồng chiếm quá nửa. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 2 đến 16 giờ ngày 22 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 55.879 ca nhiễm mới, trong đó 8 ca nhập cảnh và 55.871 ca ghi nhận trong nước, tăng 9.010 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 39.728 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, với 6.860 F0 trong ngày, tiếp đó là Bắc Ninh 2.842, Bắc Giang 2.500, Hải Dương 2.485, Quảng Ninh 2.087, Hòa Bình 2.087, Phú Thọ 2.084, Lào Cai 2.056, Nam Định 1.943, Vĩnh Phúc 1.811, Hải Phòng 1.798, Ninh Bình 1.665, Thái Nguyên 1.645, Sơn La 1.494, Nghệ An 1.441, Thành phố Hồ Chí Minh 1.352, Hưng Yên 1.312, Yên Bái 1.290, Thái Bình 1.282, Khánh Hòa 1.213, Thanh Hóa 995, Đà Lạt 989, Quảng Nam 976, Đà Nẵng 946, Tuyên Quang 845, Bình Định 835, Lạng Sơn 765, Hà Tĩnh 690, Cao Bằng 649, Lâm Đồng 630, Quảng Bình 567, Điện Biên 499, Quảng Trị 494, Gia Lai 461, Bà Rịa, Vũng Tàu 441, Bình Phước 429, Lai Châu 388, Hà Nam 380, Cà Mau 351, Phú Yên 316, Thừa Thiên Huế 237, Bắc Cạn 233, Đan Nông 232, Hà Giang 181, Kon Tum 157, Bình Thuận 155, Quảng Ngãi 135, Bình Dương 132, Tây Ninh 113, Bến Tre 64, Bạc Liêu 50, Đồng Tháp 47, Cần Thơ 46, Vĩnh Long 40, Đồng Nai 37, Trà Vinh 37, Long An 27, Kiên Giang 17, Ninh Thuận 14, An Giang 9, Sóc Trăng 9, Hậu Giang 6. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội tăng 1.383 ca, Bắc Giang tăng 878 ca, Lào Cai tăng 875 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 43.605 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.890.252 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 29.261 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 2.882.983 ca, trong đó có 2.302.264 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 522.142, Bình Dương 294.271, Hà Nội 210.681, Đồng Nai 100.574, Tây Ninh 89.228. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang 1. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.412 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.305.081 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.434 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.708 ca, thở oxy dòng cao HFNC 334 ca, thở máy không xâm lấn 106 ca, thở máy xâm lấn 273 ca, ECMO 13 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2 ghi nhận 77 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 17, Thanh Hóa 8 ca trong 2 ngày, Nghệ An 6, Bình Định 4,
Kiên Giang 4, Phú Yên 4, Đà Nẵng 3, Đắk Lắk 3, Hòa Bình 3, Vĩnh Long 3, Bình Phước 2, Hải Phòng 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Nam Định 2, Sóc Trăng 2, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Ninh Bình 1, Quảng Ngãi 1, Thái Bình 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 80 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.682 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 2 có 327.532 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 191.993.381 liều.